Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện với mình cái món tráng miệng ngon từ bột mì. Bên trong là nhân đậu xanh, thơm phức từ bột trà xanh matcha. Vừa ngon vừa dễ mà không có cần dùng đến lò nướng luôn. Ai cũng làm được tại nhà. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp luôn nha. Ở đây là mình dùng khoảng 100g đậu xanh ngâm nước cho nở mềm. Cho lên trên bếp nấu cùng với 300ml nước. Thì các bạn để lửa nhỏ từ từ thôi, đậu mà nó xăm xắp cái mặt nước như vậy nè thì mình sẽ đậy nắp và để lửa thiệt là nhỏ cho đậu nó chín. Mình dùng ở đây là nửa gói bột mì đa dụng 250g nha. Bên đây có một chén nước cốt dừa nè, nước cốt nhất thì các bạn dắt ra cho nó hơi đặc một chút. Mình có thêm bơ thực vật nữa và nửa muỗng cà phê bột trà xanh matcha cho nó thơm ngon. Một cái trứng gà lớn, kết hợp thêm chút muối cho nó đậm đà. Tiếp theo là nửa chén đường cát 150g. Phần đậu xanh thì mình nấu chín, bây giờ mình lấy nó ra cho nó ráo. Bột thì các bạn có thể dùng cái bột mì đa dụng số 8 cũng được, hoặc là mình dùng cái loại bột đa dụng thông thường vậy nè. Thì có protein từ 9 cho đến 11 hoặc là 12 là nó vừa. Rồi bây giờ làm cái phần nhân trước ha. Mình cho hết cái phần đậu xanh đã nấu chín vào trong chảo. Các bạn sẽ thêm đường vô khoảng chừng 3 muỗng canh đường để mình làm cái phần nhân này. Chút muối nữa ha. Nước cốt dừa thì mình cho ít thôi, đừng có cho nhiều quá, cho nhiều mình xên nhân nó lâu khô quá. Nhưng mà phải có nước cốt dừa nó mới béo ngon. Bắt lên trên bếp, các bạn sẽ để lửa nhỏ vừa thôi ha, mình xên từ từ để cho nước cốt dừa và đường nó rút vào trong đậu. Đậu này mình nấu nó hơi khô nè, nên là xên nó sẽ nhanh. Các bạn mà nấu nó hơi nhão quá thì mình xên nó hơi lâu nha. Xên chút xíu thì mình thấy nó rút hết phần nước rồi nè, nó sẽ khô ráo hơn. Rồi sẽ cho nửa muỗng cà phê bột trà xanh vào để tạo cái màu xanh cũng như là cái hương thơm cho nhân bánh. Còn nếu các bạn không thích thì mình làm cái phần nhân đậu xanh này bình thường cũng được nha. Mình xên chút xíu nữa thì mình thấy nhân của mình nó khô ráo hơn vậy nè. Chứ mình đừng có để cho nó ướt quá thì nó bị chảy. Rồi tắt bếp luôn. Phần đường còn lại cho vào trong chảo, chút muối và thêm một muỗng canh bơ nữa ha, để cho cái bánh của mình nó thơm. Nước cốt dừa thì các bạn cho vô phân nửa cái phần chén này thôi, chứ đừng có để nhiều quá. Sau đó thì mình bắt lên trên bếp mình nấu, khuấy cho phần đường nó tan, nó nóng lên thì bơ nó cũng chảy ra. Khuấy chút xíu vậy nè thì đường nó tan ra hết là được rồi, các bạn không cần phải nấu lâu quá đâu. Quay qua bên đây thì mình cho hết cái trứng gà vào trong thau. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Mình có bán thêm các sản phẩm liên kết, các bạn bấm vào góc trái video là sẽ hiện ra xem sản phẩm, hoặc là vào trong phần mô tả video nha. Mua và ủng hộ mình. Sau đó thì sẽ cho hết cái phần nước đường vô. Nước đường lúc này nó cũng còn nóng nóng các bạn nhanh tay mình khuấy để cho cái trứng nó đừng có bị chín. Rồi tiếp theo là mình cho cái nước cốt dừa nè, nhưng mà đừng có cho vô hết nha. Nước cốt dừa này là mình làm từ 300g dừa nạo thì nó béo cái bánh của mình lên nó mới ngon. Sau đó thì mình cho bột vô. Tại vì cái lượng nước cốt dừa các bạn cho hết vô là nó sẽ dễ bị nhão lắm Mình có kết hợp thêm một cái trứng gà nữa đó, nên là cho vô từ từ. Nếu mà thấy có khô thì mình cho vô tiếp, chứ một chén nước cốt dừa thì không có dùng hết đâu. Cứ trộn bột đều lên. Mà lỡ mà có hơi nhão thì các bạn thêm chút xíu bột mì nữa cũng không sao nha. Mình trộn cho thật là đều thì nó sẽ quyện thành khói vậy nè. Nó không có quá khô mà nó cũng không nhão quá đâu. Thêm vào trong đây một muỗng canh dầu ăn, thì mình dùng cái loại dầu nành cho nó tốt sức khỏe. Rồi bây giờ mình trộn đều lên. Bột này thì mình để qua một bên nha, cho nó nghỉ chút xíu thì bột nó sẽ khô hơn. Quay qua bên đây thì bây giờ các bạn đi vo phần nhân. Hồi nãy giờ mình để nó cũng nguội bớt rồi đó. Mình sẽ lấy khoảng một muỗng cà phê vậy đó. Mình vo tròn lại. Cái viên nhân cũng vừa vừa thôi, đừng có lớn quá. Rồi cái mình lấy mình làm tiếp ha. Làm đến khi nào mình cho nó hết cái phần nhân. Làm xong thì mình cho vào trong chảo một ít dầu ăn nữa.
Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy bột nha. Bột mình để cho nó nghỉ thì nó sẽ hơi khô ráo hơn chút, nhưng mà cũng đừng có mềm quá mình làm cái bánh nó sệ á, nó khó tạo hình. Cho cái viên nhân vô, sau đó các bạn bọc kín nó lại, nhưng mình làm cho nó hơi khô để bột nó không có bị chảy. Vo tròn lại nha, cứ làm lần lượt cho đến hết đi, sau đó thì mình sẽ tạo hình ra cái hình dạng xúc xắc. Làm xong rồi nè, bây giờ các bạn sẽ dùng tay đó, mình bóp chặt hai cái cạnh để tạo ra hình vuông. Làm trước đi, cái chút mình cho vào trong chảo á, cái mình là dùng cái phới á, mình làm tiếp nữa để cho nó vuông lại. Bắt lên trên bếp thì các bạn để ở mức lửa thấp thôi nha. Sau đó thì mình dùng hai cái phới nè, các bạn sẽ đè nó xuống. Cái chảo nóng á, nên mình làm cũng nhanh lắm, không có khó đâu. Bột nó sẽ đặt lại, và khi mà nó tiếp xúc với cái chảo nóng á, thì cái cạnh bột á, tự động nó sẽ vuông nè. Mình làm tiếp theo ha, làm xong mình để qua một bên, cái làm tiếp nữa. Nhớ là trở bề nó nha, không thôi nó dễ bị khét lắm á. Các bạn để lửa nhỏ cho bột của mình nó chín kỹ, vì mình không có dùng lò nướng nên là mình để lửa nhỏ mình nướng từ từ. Đến khi nào mà 4 cái cạnh nó vàng đều vậy nè thì bột ở bên trong nó mới chín. Còn các bạn làm mà nó hơi trắng quá là bột nó chưa kịp chín nha. Cái nào vàng á, thì mình hãy lấy nó ra, nhìn nó vuông vuông dễ thương ha. Nướng xong á, thì ship nó qua bên luôn. Nếu mà các bạn thích cái bánh nó nhỏ hơn á, mình làm cho nó nhỏ nhỏ thì càng dễ thương hơn nữa đó. Ở đây mình làm cái bánh cũng tương đối chứ không có quá nhỏ đâu. Vàng đều, thơm phức luôn á. Xúc xắc đã sẵn sàng. Một cái món tráng miệng ngon với hình dạng bắt mắt. Trẻ nhỏ rất là mê luôn, người lớn còn thích nữa là. Nhìn cái màu vàng ươm tự nhiên nè. Có cho thêm bơ á các bạn, nên là bột của mình nó thơm lắm. Ở bên trong thì có thêm nhân trà xanh nữa, vừa lạ miệng mà vừa thơm. Nhìn cái màu sắc cũng hấp dẫn nữa ha. Bột thì nó mềm mềm xốp xốp nè, nhân thì dẻo dẻo. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình nha, món bánh bột mì nướng. Một món tráng miệng ngon, làm thì nhanh gọn lẹ, không có cần đến lò nướng luôn, nhà ai cũng có thể thực hiện được. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha, vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm liên kết ở góc dưới màn hình video hoặc là trong phần mô tả. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều, xin chào và hẹn gặp lại những video tiếp theo.